giờ thì các bạn có thể tìm chúng tôi ở trên CH Play nhé. Đầu tiên các bạn hãy vào CH Play và có thể search những từ khóa Boomerang Plane, Boomerang XPT hay XPT. Ở đây ta sẽ sử dụng giấy A5 loại 70 GSM. Thì ta sẽ gấp đôi theo chiều dọc. Các bạn hãy căn thật chính xác nhé. Đây sẽ là một trong những mẫu gấp đơn giản nhất. Thật ra thì điều quan trọng thì các bạn sẽ phải gấp sao cho nó chính xác, cân đối. Ở đây ta sẽ gấp lên như thế này, sao cho cái vị trí này sẽ khoảng là chừa ra khoảng 1 cm. Đó. Sau đó ta lật sang và gấp tương tự đối với cạnh đối diện. Ta sẽ phải căn cho nó thật là chuẩn xác. Sau đó ta lật sang, gấp lên sao cho nếp gấp ở đây nó sẽ chạm ngay chân của cái tam giác này. Rồi ta lật sang, gấp ra như thế này. Và bước tiếp theo này ta sẽ gấp tương tự với cái nếp gấp đầu tiên, tức là ta cũng sẽ chừa ở vị trí góc nhọn này 1 cm. Ta thấy là đầu này bằng đầu này là được. Sau đó lật sang và gấp tương tự. Đảm bảo là các bạn hãy gấp sao cho hai bên nó chồng lên nhau. Rồi, tiếp theo ta mở ra và gấp dưới này, ta sẽ gấp lên. Gấp lại như cũ và chỉnh sao cho hai bên cân đối. Ok, bây giờ ta sẽ tạo cánh bằng cách gấp xuất phát từ mũi nhọn này. Ta sẽ xuất phát từ trung điểm chỗ này, kết thúc ở đuôi máy bay, sao cho là cái góc vuông này nằm trên cánh của máy bay. Đây sẽ là một trong những mẫu máy bay mà ít nếp gấp nhất. Ta lật sang và gấp tương tự. Nhớ là đảm bảo hai bên cánh máy bay sẽ chồng lên nhau nhé. Rồi, bây giờ ta mở ra và sẽ làm cong cánh máy bay bằng cách đẩy một ngón tay lên như thế này, bóp ngón tay cái ở phía dưới, vuốt ra
và tương tự. Với mẫu này ta làm cong ít thôi, không có cần cong nhiều lắm. Và các bạn xem sao cho máy bay điều chỉnh sao máy bay nó cân đối là được. Đây các bạn sẽ thấy là hai bên rất là cân đối với nhau. Mẫu này các bạn làm cánh cong ít thôi nhé. Ok. Rồi bây giờ ta có thể chơi được rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Chào các bạn.